Đất, một nguyên tố tự nhiên cấu thành nên vạn vật trong vũ trụ. Đây không chỉ là một lớp vật chất mà còn là nguồn năng lượng gắn liền với sự ổn định, bền bỉ và sức mạnh của thiên nhiên. Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Drampapedia. Rất vui khi gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokemon và đây là cộng sự của mình, Rotom. Hôm nay mình xin gửi đến mọi người video tổng quan về hệ đất, một hệ tập hợp những Pokemon tuy nhìn cục mịch nhưng có khả năng điều khiển địa hình. Những thông tin sau đây là sự tổng hợp nên khó tránh thiếu sót. Rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Đây cũng là lời mời gọi dành cho hơn 78% những bạn chưa đăng ký kênh. Hãy nhấn ta đăng ký để không bỏ lỡ những nội dung sắp tới. Không mất thêm thời gian nữa, chúng ta cùng xem video thôi nào. Tính đến sau khi Pokemon Legends CA ra mắt, hệ đất chỉ mới có 79 loài, chiếm 7,68% tổng số Pokemon, nhiều hơn hệ rồng đúng một con, nên cũng trở thành hệ hiếm thứ 6 sau hệ rồng và trước hệ đá. Thế hệ 1 giới thiệu nhiều Pokemon hệ đất nhất với 14 Pokemon, trong khi thế hệ 6 giới thiệu ít nhất chỉ có 2 Pokemon, và cùng với thế hệ 9 là những thế hệ không giới thiệu Pokemon nào thuần hệ đất cả. Hệ đất đã kết hợp với mọi hệ khác, ngoại trừ hệ tiên, trong đó đông đảo nhất là song hệ đất nước với 10 Pokemon, ít nhất là đất giác đấu chỉ mới có mãi Greystoke. Khi tiến hóa Mega, hệ đất có Garchomp, Steelix, Swampert, Camerupt, Excadrill, Zygarde và Golok. Chỉ mới có mỗi Sandaconda là Pokemon hệ đất duy nhất có dạng Gigantamax. Những Pokemon hệ đất có dạng vùng miền bao gồm nhà Alolan Diglett, Pandian Wooper, Galarian Stunfisk và Galarian Zamask. Dạng tiến hóa đồng quy, chúng ta có nhà Todisco. Đã là Pokemon hệ đất thì tất nhiên đa phần là phải sống dưới đất, nhưng chúng lại giỏi việc đào và di chuyển dễ dàng trong lòng đất hơn đa số những hệ khác. Có một số loài còn thích vùi mình trong cát, trong bùn, cũng như tận dụng môi trường sống để phòng thủ rồi phản công. Bên cạnh đó có một số loài Pokemon hệ đất có cơ thể được cấu tạo hoàn toàn từ đất và cát, kết hợp với nguồn sức mạnh bí ẩn. Về mảng tấn công, những chi hệ đất có thể gây sát thương siêu hiệu quả lên tận 5 hệ là độc, đá, thép, điện và lửa, đồng hàng với hệ giác đấu khi là hai hệ có phạm vi khắc chế rộng nhất. Nhờ vậy mà các chi hệ đất sẽ là bổ trợ rất tốt cho bất kỳ Pokemon nào có thể học được chúng. Đặc biệt, hệ này còn khắc chế được cả 3 hệ kháng hệ tiên. Chỉ có cỏ và bọ là kháng được sát thương từ hệ đất, còn hệ bay sẽ hoàn toàn miễn nhiễm trước những đòn tấn công của hệ này, trừ khi nào chúng gặp phải Zygarde. Quay sang mặt phòng ngự, hệ đất sẽ nhận gấp đôi sát thương từ các chi hệ cỏ, nước và băng, nhận 1/2 sát thương từ đá và độc. Và hệ này hoàn toàn miễn nhiễm với tất cả các chiêu thức liên quan đến hệ điện, đồng nghĩa với việc chúng sẽ không phải lo bị dính trạng thái tê liệt vì đa phần các chiêu thức gây tê toàn mang hệ điện. Groudon được tin là hiện thân của đất liền và trong truyền thuyết nó được mô tả là kẻ tạo ra lục địa. Groudon đã hình thành các châu lục và mở rộng đất liền bằng cách tạo ra các dòng magma. Nó còn có khả năng triệu hoán ánh nắng cực mạnh, có thể xua tan mây mưa. Vì vậy mà Groudon từng được tôn thờ như một vị cứu tinh khi chấm dứt những trận đại hồng thủy khủng khiếp. Landorus nhờ vào khả năng giúp cây trồng phát triển nên được xưng tụng là người bảo hộ của mùa màng tại vùng Hisui cổ đại. Nó còn được tôn thờ là thần đồng ruộng và mang lại sự sống cho khu vực này. Cùng với Enamorus, Landorus cũng có khả năng ngăn chặn và làm dịu xung đột giữa Tornadus và Thunderous mỗi khi hai đứa này gây tai họa. Dù chỉ sử dụng một nửa sức mạnh tiềm ẩn, Zygarde dạng 50% vẫn đủ khả năng áp đảo bất kỳ đối thủ nào cản đường. Nó được biết đến là cực kỳ tàn nhẫn và không khoan nhượng khi đối đầu với những kẻ đe dọa đến hệ sinh thái. Có nhiều tin đồn cho rằng bên trong Zygarde vẫn ẩn chứa sức mạnh còn to lớn hơn nữa, cho phép nó biến đổi sang hình dạng mạnh hơn. Hình dạng thật của Tiên Lưu chính là chiếc vạt trên đầu. Nó được ban cho sự sống từ nỗi sợ hãi của con người ở thời cổ đại, trong khi phần giống cơ thể là được cấu tạo từ đất đá. Tiên Lưu có thể tạo ra các khe nước sâu hơn 50 m chỉ bằng cách từ từ đặt đầu xuống đất. Mang chung nỗi niềm với hệ rồng và hệ băng, hệ đất vẫn chưa có lấy một Pokemon quyền ảo nào. Trong dàn Ultra Beast cũng không có đứa nào mang hệ đất. Nhóm Pokemon nghịch lý, chúng ta có Greystoke, được cho là tổ tiên của loài Donphan ngày nay. Nó có bản chất hoang dã và hung bạo. Một số nhà khoa học cho rằng Sandy Socks thực chất là Magneton đã sống 10.000 năm. Nó đã được nhìn thấy nhiều lần tại các khu vực khô cằn của Podia, nhưng chưa từng có bất kỳ báo cáo nào xác nhận việc bắt được nó. Iron Dress có khả năng nhanh chóng cuộn tròn cơ thể lại và lăn như một bánh xe để tấn công. Có tin đồn cho rằng nó là một loại vũ khí sử dụng công nghệ không thuộc thế giới này, nhưng điều này chưa được xác minh.
Lapras. Dù chỉ nhiều hơn hệ rồng một Pokemon, nhưng hệ đất vẫn chỉ mới có 31 chiêu thức, chiếm 3,32% tổng số chiêu thức hiện có. Do đó hệ này đồng hàng với hệ bay và hệ rồng khi là những hệ có số chiêu thức hiếm thứ hai, còn hệ đá là hệ hiếm nhất. Thế hệ 1, 6 và 8 giới thiệu nhiều chiêu hệ đất nhất, mỗi thế hệ có 5 chiêu thức. Thế hệ 4 và 5 là ít nhất, mỗi thế hệ chỉ có 2 chiêu. Và thế hệ 9 là thế hệ duy nhất không giới thiệu thêm chiêu thức hệ đất mới nào. Đa phần các chiêu thức hệ đất đều là các chiêu vật lý, nổi tiếng nhất chắc chắn sẽ là động đất. Ngay từ khi được giới thiệu ở thế hệ 1 cho đến nay, đây vẫn là chiêu thức được sử dụng phổ biến nhất. Cũng dễ hiểu vì chiêu thức này có sát thương cao, đánh không sợ trượt, trừ những Pokemon hệ bay và có đặc tính lơ lửng ra thì động đất sẽ tấn công hết tất cả mục tiêu trên sân, bao gồm luôn cả đồng đội. Chiêu này còn một đặc điểm nữa là gây gấp đôi sát thương lên những Pokemon trốn trong lòng đất bằng đụng thổ. Nhưng nếu đang trên môi trường sân cỏ dại, quy lực của động đất sẽ bị giảm đi một nửa sức mạnh. Quy lực yếu hơn xíu nhưng có kèm thêm hiệu ứng phụ đã có đầm đất. Đây là chiêu thức được sử dụng phổ biến hơn trong đấu đôi vì giúp kiểm soát tốc độ vô cùng hiệu quả khi giảm một bậc tốc độ của tất cả Pokemon trên sân. Có thể mọi người nghĩ việc tấn công cả đồng đội không khác nào tự bóp, nhưng đặt trường hợp trong căn phòng tiểu xảo thì nó lại cực kỳ hữu dụng. Còn có một chiêu cực kỳ mạnh nữa là đâm đầu lỡ đất, có thể xem như là phiên bản hệ đất của đánh giáp lá cà. Nếu sợ đội hình không thể tận dụng được hai chiêu thức ở trên thì đâm đầu lỡ đất sẽ là một lựa chọn không tồi. Dậm trận thượng, sát thương vỏn vẹn 75, đó là cho đến khi nếu ở lượt trước chỉ gần nhất mà Pokemon sử dụng bị trượt, không có tác dụng lên bất kỳ mục tiêu nào hoặc bị ngăn chặn, không cho sử dụng bởi hiệu ứng tê liệt, thì sức mạnh của dậm trận thượng sẽ được tăng lên gấp đôi từ 75 lên 150. Địa liệt, tỷ lệ chính xác phải nói là cực kỳ thấp, chỉ 30%, nhưng nếu được gia tiên hộ độ mà đánh trúng sẽ lập tức hạ gục ngay đối thủ, dĩ nhiên là vẫn trừ đám hệ bay, lơ lửng hay cầm vật phẩm để chân không chạm đất. Nhưng với độ chính xác quá ý ẹ thì chỉ những ai thích liều mới dám sử dụng chiêu này mà thôi. Các chiêu thức hệ đất Ame đặc biệt khá là hạn hẹp, chỉ có 6 chiêu mà trong đó bả cát trái đã là chiêu độc quyền của Landorus. Trong số còn lại có sức mạnh mặt đất là đáng để sử dụng, sức mạnh 90 có kèm hiệu ứng giảm một bậc thủ đặc biệt của mục tiêu. Thêm một chiêu thức nữa có thể cân nhắc sử dụng là cát nóng, hiệu ứng tương tự như nước sôi khi có thể gây bỏng cho Pokemon đối phương. Song đa phần các Pokemon hệ đất là chuyên vật lý và cũng không có quá nhiều con đủ trâu để tận dụng tốt được chiêu thức này, nên cát nóng thường được dùng như chiêu bổ trợ cho các Pokemon hệ khác. Trong số các chiêu trạng thái, hệ đất chỉ có thể trông cậy được vào rải trong. Chiêu này không nhằm tấn công mà là rải đinh lên sân đối phương, nên dù họ có sử dụng những chiêu bảo vệ đi chăng nữa cũng không thể cản được. Và vì là chiêu hệ đất nên những Pokemon lơ lửng hoặc mang giày sẽ không bị dính hiệu ứng của chiêu thức này. Rải trong sẽ gây tổn thương cho Pokemon đối phương mỗi khi ra sân, với lượng HP bị rút lần lượt là 1/8, 1/6, 1/4, tương ứng với 1, 2 và 3 lớp đinh được rải. Đây là một chiêu thức gây phiền phức trong đấu đơn, khi việc đảo ra và vào sân liên tục là không thể tránh khỏi, dẫn đến tổn thương mà Pokemon đối phương phải nhận sẽ không nhỏ mỗi khi làm vậy. Đặc biệt những Pokemon có đặc tính cứng cỏi hoặc cầm dễ băng hào khí sẽ bị phá mất lợi thế. Ở Alola, khi mang vật phẩm Radium Z, các chiêu thức hệ đất sẽ được nâng cấp thành địa tầng đồng phẫn nộ. Dynamax ở Gala, chúng sẽ trở thành địa chấn cực đại. Sau khi gây sát thương cho đối phương là sẽ tăng thủ đặc biệt cho chính Pokemon thi triển và đồng minh lên một bậc. Gigantamax Sandaconda có Simat độc quyền là cát miệt Giga, tấn công mục tiêu và trói chúng lại trên sân trong 4 đến 5 lượt. Hiệu ứng trói này tương tự như địa ngục cát, ngoại trừ việc nó không kết thúc sớm dù chúng ta đổi Pokemon khác hoặc Sandaconda bị hạ gục. Chiêu thức Terra bộc phá sẽ đổi sang hệ đất khi được thi triển bởi những Pokemon Terra hệ đất ở Paldea. 7 trận địa, đặc tính chỉ có ở nhà Diglett dạng thường, Trapinch, lần này mình đọc đúng tên rồi nha. 7 trận địa sẽ ngăn tất cả Pokemon đối thủ không thể chạy trốn hoặc đổi Pokemon, miễn là Pokemon sở hữu đặc tính này vẫn còn trên sân. Và cũng vì liên quan đến hệ đất nên một lần nữa những Pokemon nào mang hệ bay hay lơ lửng đều sẽ không bị ảnh hưởng. Tuy vậy những chiêu thức giúp đổi Pokemon ra sân vẫn có thể hoạt động bình thường khi gặp đặc tính này. Ẩn vào cát khiến độ chính xác của bất kỳ chiêu thức nào nhắm vào Pokemon có đặc tính này sẽ bị giảm xuống còn 4/5 trong khi đang trong một trận bão cát. Tiếp tục trong bão cát, những Pokemon có đặc tính bới cát, chỉ số tốc độ của chúng sẽ được nhân đôi. Khi sở hữu một trong hai đặc tính này thì Pokemon sẽ không nhận sát thương từ bão cát. Đã 9 thế hệ trôi qua, nhưng hệ đất có rất ít chuyên gia sử dụng, được cái họ điều giáo. Giovanni, ông trùm băng đảng Rocket tự nhận mình là huấn luyện viên mạnh nhất chủ hội quán thành phố Viridian. Ông ta có một cậu con trai tên là Silver. Bay qua Unova, chúng ta sẽ gặp Clay, ông chủ dưới lòng đất,
một doanh nhân trong ngành khai thác mỏ, đồng thời là thủ lĩnh của hội quán thành phố Driftfield. Ông cũng chính là cha của Lacey, thiên vương hệ tiên của học viện Blueberry. Hapu tuy không phải là một chủ hội quán, nhưng cô bé là Tân Kahuna của vùng Alola, kế nhiệm vai trò của người ông quá cố. Tarragon, người đứng đầu công ty Racing Construction và đồng thời cũng quản lý câu lạc bộ người hâm mộ Dynamo của cô cháu gái Canary. Cho bạn nào còn chưa biết thì hologram của Canary là do chính ông ấy tạo ra. Bertha, thiên vương hệ đất vùng Sinnoh. Bertha và Agatha có ngoại hình và tên gọi rất giống nhau, dù rằng mối quan hệ giữa họ vẫn chưa được xác nhận, nhưng có thể họ có cùng chung tổ tiên từng sống ở Hisui. Rika, thiên vương vùng Podia. Bên cạnh nhiệm vụ là thiên vương, Rika còn là trợ lý của Gita. Cô nàng có tính cách thoải mái và hơi tomboy. Và đó là thông tin về hệ đất trong thế giới Pokemon mà mình muốn gửi đến mọi người. Hy vọng là sẽ giúp mọi người có thêm những thông tin thú vị về cái hệ tuy chậm chạp nhưng mạnh mẽ này. Nếu mọi người thấy video hữu ích thì cho mình xin một lượt like, share và đăng ký nha. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lần sau. Bye!